Hay, sau một đêm bão tuyết, bây giờ này đi ra ngoài bụi tuyết mà không biết có mở cửa ra được không nữa đây. Trời ơi, ui rồi, tuyết này mà con. Wow, tuyết cả hơn nửa thước luôn. Ôi ơi, cái xe của mình tuyết quá trời luôn. Hơn một thước. Nhìn mọi người nhìn thấy, hơn nửa thước tuyết ngập gần tới cái xe luôn. Giờ làm sao mà đi ra đây. Đó, nhìn thấy cái xe của mình không? Đây, nội ra coi. Oh my God. Đây, quang cảnh của chiếc xe của mình đây. Oh my God, quá trời tuyết luôn. Giờ chắc phải mất một ngày xúc tuyết. Đây, đi ngập gần lên nửa bánh xe luôn, hơn nửa bánh xe. Tuyết quá trời, vẫn còn đang rơi tiếp. Này, đi ra ngoài đấy quay cho mọi người. Oh my God, quá trời. Dạ, tuyết không. Đứng như chân gần nửa tuyết, gần nửa cái chân tuyết bao la luôn. Này phải mất một buổi sáng để đi cào tuyết đây. Quá trời. Giờ làm sao đây? Giờ làm sao mà đi ra đây? Đấy, tuyết nhiều không? Ở trong này nguyên một núi luôn. Ôi là nhìn cái xe của mình trên quá thệ. Hồi nãy mình bước vô gần tới đầu gối, qua đầu gối luôn. Mọi người thấy tới đầu gối. Tuyệt cỡ nào, quá trời. Bây giờ làm sao đây? Chỗ nào cũng tuyết hết. Người thấy tuyết. Đấy, bây giờ đi vô trong này. Này, chân của mình ngập tới đầu gối luôn. Oh my God, oh my God. Tới tay. Thấy à? Thấy tuyết à? Quá trời. Ngập gần tới tên nóc xe luôn. Quá trời. Quá trời tuyết luôn. Đi vào. Hay nguyên một cái đường trên nửa mét, trên nửa thước tuyết. Hên là cái cửa này còn mở ra được. Đó. Sau một đêm bão tuyết, gà rè quá trời. Đây mới cào được một chút cái lối đi vào cửa này, mọi người thấy này, tuyết dày không? Hơn nửa mét tuyết. Bây giờ xúc từ giờ tới chiều luôn.
qua hệ tuyết. Chiếc xe của mình đây là mới xúc được có chút xíu thôi đó, mà cái đống tuyết này lên tới đây rồi. Xúc hết cái này nó hết cả bụi luôn. Ghế tuyết ngập gần lên cái thành ghế luôn, hơn nửa mét. Sau một đêm bão tuyết. Giờ có máy ủi thì cũng nhanh, nhưng mà nhà không có máy ủi, xúc bằng tay. Chiếc xe đã ngập gần lên tới thành cửa luôn. Quá thể. Rồi xúc tiếp tục xúc chiến đấu. Mặt trời lên, mặt trời đã lên ở đây. Rồi tiếp tục xúc, sáng giờ mới được từng về. Đây, quang cảnh ở bên ngoài tiếp, mặt trời lên, bữa nay là hết bão rồi. Bây giờ nhiệm vụ của mình là tiếp tục xúc cái chỗ đống tuyết này.